Xin chào các bạn. Trung Quốc, tên chính thức là Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, là một quốc gia có chủ quyền thuộc khu vực Đông Á. Trong video này, chúng ta sẽ gọi Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là Trung Quốc đại lục để tránh sự nhầm lẫn với Trung Hoa Dân Quốc, tức là Đài Loan. Đây là quốc gia đông dân nhất thế giới với dân số ước tính khoảng 1 tỷ 404 triệu 331 nghìn người và diện tích lên tới 9 triệu 596 nghìn 961 km², khiến Trung Quốc trở thành quốc gia có diện tích lớn thứ tư thế giới sau Nga, Canada và Hoa Kỳ. Lãnh thổ Trung Quốc trông ra Thái Bình Dương ở phía đông, còn ba mặt ở phía bắc, tây, nam, giáp với 14 quốc gia láng giềng, bao gồm Bắc Triều Tiên, Liên bang Nga, Mông Cổ, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Afghanistan, Pakistan, Ấn Độ, Nepal, Bhutan, Myanmar, Lào và Việt Nam. Kể từ năm 2010, Trung Quốc đã vượt qua Nhật Bản để trở thành nền kinh tế lớn thứ hai thế giới và đang dần đuổi kịp Hoa Kỳ. Nhiều nhà kinh tế dự báo GDP của Trung Quốc sẽ sớm vượt Hoa Kỳ vào khoảng 2030. Tuy nhiên, xét theo sức mua tương đương, Trung Quốc đã vượt Hoa Kỳ để trở thành nền kinh tế lớn nhất thế giới vào năm 2013. Và cho đến năm 2020 thì GDP theo sức mua tương đương của quốc gia này đã lên tới 24.140 tỷ USD và GDP bình quân đầu người theo sức mua tương đương đạt 17.190 USD. Còn xét theo GDP danh nghĩa thì Trung Quốc là nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, đạt 14.720 tỷ USD và GDP bình quân đầu người đạt 10.482 USD. Xét về hành chính, Trung Quốc đại lục chia thành 33 đơn vị hành chính, bao gồm 22 tỉnh, 5 khu tự trị, 4 thành phố trực thuộc trung ương và 2 đặc khu hành chính là Hồng Kông và Macau. Ngoài ra, Trung Quốc đại lục còn tuyên bố chủ quyền với lãnh thổ Đài Loan, coi đây là tỉnh thứ 23 và là đơn vị hành chính thứ 34 của mình, mặc dù Đài Loan hiện đang được quản lý bởi Trung Hoa Dân Quốc. Ngược lại, Trung Hoa Dân Quốc cho rằng họ có mọi tính chất của một nhà nước và đã bác bỏ yêu sách của Trung Quốc đại lục đối với Đài Loan. Thủ đô của Trung Quốc đại lục được đặt tại Bắc Kinh. Đây cũng là thành phố trực thuộc trung ương, đồng thời là thành phố thủ đô đông dân nhất thế giới, với dân số năm 2020 là 21 triệu 893 nghìn người, trên một diện tích rộng 16.411 km². Lịch sử của thành phố đã có từ 3 thiên niên kỷ trước. Tới đầu thế kỷ thứ 15, dưới thời nhà Minh, kinh đô của đất nước được chuyển từ Nam Kinh về đây và nó trở thành kinh đô cuối cùng trong tứ đại cố đô của Trung Quốc. Trong suốt 6 thế kỷ sau đó, Bắc Kinh đã trở thành trung tâm chính trị, văn hóa và kinh tế của quốc gia. Đây cũng là địa điểm diễn ra nhiều sự kiện quan trọng trong lịch sử Trung Quốc hiện đại, đặc biệt là cuộc biểu tình và thảm sát trên quảng trường Thiên An Môn năm 1989. Ngày nay, Bắc Kinh được xếp vào hàng những thành phố phát triển và thịnh vượng nhất Trung Quốc với tổng sản phẩm GDP năm 2020 đạt 560 tỷ USD. Tại đây cũng có tới 54 công ty nằm trong danh sách Fortune Global 500, nhiều hơn bất kỳ thành phố nào khác trên thế giới. Năm 2016, nó cũng đã vượt qua New York để trở thành thủ đô tỷ phú của thế giới. Về thành phần dân tộc, ngôn ngữ và tôn giáo, người Hán là nhóm dân tộc lớn nhất ở Trung Quốc. Năm 2010, người Hán chiếm tới 91,51% dân số, khoảng gần 1,2 tỷ người. Đây cũng chính là nhóm dân tộc đơn lẻ lớn nhất trên thế giới. Ngoài ra, Trung Quốc ngày nay còn công nhận tới 55 dân tộc thiểu số khác nhau với số lượng khoảng 105 triệu người, chiếm khoảng 8% dân số. Họ phân bố chủ yếu ở các vùng giáp biên giới phía Bắc, Tây Bắc và Đông Bắc hoặc phía Nam và Tây Nam. Một số khác tập trung ở các khu vực trung tâm. Trong đó, một số nhóm dân tộc thiểu số phổ biến bao gồm khoảng 16,9 triệu người Choang, 10,5 triệu người Hui, 10,3 triệu người Mãn Châu, 10 triệu người Duy Ngô Nhĩ, 9,4 triệu người Miêu, 8,7 triệu người Dì, 8,3 triệu người Thổ Già, 6,2 triệu người Tây Tạng, 5,9 triệu người Mông Cổ, 2,8 triệu người Cam, 2,8 triệu người Bố Y và 2,7 triệu người Dao. Tại Trung Quốc đại lục có hàng trăm nghìn người nước ngoài sinh sống và làm việc. Trong đó, các nhóm lớn nhất đến từ Bắc Triều Tiên với khoảng 121.000 người, Hoa Kỳ khoảng 71.000 người và Nhật Bản khoảng 66.000 người. Dù có 56 dân tộc được chính phủ công nhận, nhưng Trung Quốc có tới 292 ngôn ngữ đang tồn tại. Các ngôn ngữ phổ biến nhất thuộc nhánh Hán của ngữ hệ Hán Tạng gồm có tiếng Quan Thoại, tiếng Ngô, Quảng Đông, Mân, Tường, Cám và Khánh Gia. Trong đó, Quan Thoại là tiếng phổ thông được khoảng 70% dân số sử dụng. Đây là một dạng ngôn ngữ dựa trên phương ngôn Bắc Kinh và được sử dụng làm ngôn ngữ thông dụng trong đất nước giữa những cá nhân có bối cảnh ngôn ngữ khác biệt. Còn chữ Hán được sử dụng làm văn tự cho các ngôn ngữ Hán từ hàng nghìn năm, tạo điều kiện cho người nói các ngôn ngữ và phương ngữ Hán khác nhau có thể giao tiếp thông qua văn tự.
Năm 1956, chính phủ Trung Quốc đại lục đã đưa chữ Hán giản thể làm tiêu chuẩn của ngôn ngữ viết Trung Quốc, thay thế cho chữ Hán phồn thể trước đó. Còn về vấn đề tôn giáo, Hiến pháp Trung Quốc đảm bảo quyền tự do tôn giáo cho công dân, nhưng lập trường chính thức của chính phủ Trung Quốc lại là tán thành chủ nghĩa vô thần và đàn áp các tổ chức tôn giáo không được nhà nước chấp nhận. Chẳng hạn như việc phá hủy các trung tâm tu viện Phật giáo Tây Tạng hay cải tạo người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Theo một nghiên cứu năm 2014, khoảng 74% dân số Trung Quốc theo tín ngưỡng dân gian và không theo bất kỳ tôn giáo nào, 16% dân số theo đạo Phật, 2% theo đạo Thiên Chúa, 1% theo đạo Hồi và 7% dân số theo các tôn giáo khác. Về địa hình và khí hậu, nhìn chung địa hình Trung Quốc cao ở phía Tây, thấp dần về phía Đông. Trên bản đồ, nếu kẻ một đường theo hướng Đông Bắc Tây Nam, bắt nguồn từ sườn Đông, dãy Đại Hưng An ở phía Đông Bắc, qua địa phận các tỉnh Sơn Tây, Thiểm Tây, Cam Túc, Tứ Xuyên, đến đường phân giới giữa tỉnh Vân Nam với cao nguyên Tây Tạng, thì đường này chia lãnh thổ Trung Quốc ra thành hai phần, nửa phía Đông và nửa phía Tây. Đầu tiên là phần phía Tây Trung Quốc. Ở đây có địa hình chủ yếu là vùng núi cao và hiểm trở nhất thế giới, với đất đai khô cằn. Ở phía Bắc khu vực này là sa mạc Taklamakan, nằm trong lòng chảo Tarim. Đây là một trong số những lòng chảo khép kín lớn nhất thế giới, có diện tích bề mặt khoảng 400.000 km². Bao quanh lòng chảo Tarim là các dãy núi cao và hiểm trở như Côn Lôn, Thiên Sơn và nhiều dãy núi nhỏ có độ cao từ 600 đến 7.000 m. Ở cửa nam của phần phía Tây là cao nguyên lớn Thành Tạng. Nó có diện tích gần bằng 1/4 lãnh thổ Trung Quốc. Địa hình ở đây trung bình cao trên 4.500 m. Phía nam cao nguyên là dãy núi Himalaya hùng vĩ, dài gần 2.500 km theo hướng Tây Đông, độ cao trung bình trên 6.000 m. Trong đó, đỉnh cao nhất là Everest, nằm trên biên giới Trung Quốc và Nepal, được coi là nóc nhà của thế giới với độ cao 8.849 m. Everest còn được biết đến một cái tên khác là Chomolungma, theo tiếng Tây Tạng nghĩa là nữ thần địa phương. Vì vậy trên một số bản đồ của Trung Quốc cũng thường ghi là ngọn thánh mẫu hoặc nữ thần. Tuy nhiên, khu vực đỉnh Everest đang là vùng tranh chấp lãnh thổ giữa Nepal và Trung Quốc. Năm 1960, Nepal tuyên bố chủ quyền với đỉnh núi này khi Thủ tướng Biswetqua Prasad Koirala đang có chuyến viếng thăm ở Trung Quốc. Năm 1961, vua Mahendra của Nepal tuyên bố toàn bộ đỉnh Everest nằm trong lãnh thổ nước này. Về phía Trung Quốc, một tài liệu do quốc gia này công bố năm 1998 cho thấy Bắc Kinh từng đề nghị chia đôi đỉnh núi này với Nepal, nhưng cho tới ngày nay, tranh chấp này vẫn chưa ngã ngũ. Nếu loại trừ những đỉnh núi trong khu vực tranh chấp, thì đỉnh Nam Jakbawa cao 7.782 m mới là đỉnh núi cao nhất tại Trung Quốc. Nhìn chung, cao nguyên Tây Tạng cao ở phía Tây và thấp dần về phía Đông. Khí hậu ở đây rất khắc nghiệt, đặc biệt là ở phía Tây và phía Bắc. Phần lớn bề mặt cao nguyên có tuyết bao phủ trên 6 tháng, lượng mưa ở đây không đáng kể. Càng đi về phía Đông, khí hậu càng dễ chịu hơn. Vì vậy, sản xuất nông nghiệp và chăn nuôi có thể phát triển được trong các thung lũng giữa các dãy núi ở phía Đông và phía Đông Nam. Tiếp đến là phần phía Đông Trung Quốc. Phía Đông có địa hình chuyển tiếp, thấp dần từ Tây sang Đông. Ở phía Tây là cao nguyên hoang thổ và các dãy núi cao trung bình và thấp, chạy dọc theo hướng Đông Bắc Tây Nam và hướng Bắc Nam. Ở phía Đông có các bình nguyên châu thổ phỉ nhiêu gần biển do các hệ thống sông lớn chảy ra Thái Bình Dương tạo thành. Từ sông Trường Giang trở lên phía Bắc là bình nguyên Hòa Bắc. Đây là dải bình nguyên lớn nhất Đông Á với diện tích hơn 400.000 km². Nó nằm trong lưu vực các sông Hải Hà, Hoàng Hà, Hoài Hà và Trường Giang, hình thành do hoạt động bồi đắp phù sa của các con sông này. Đất đai ở đây nói chung màu mỡ, thuận lợi cho việc tưới tiêu và sản xuất nông nghiệp. Xa hơn về phía Bắc là bình nguyên Đông Bắc, nằm trong lưu vực các sông Tùng Hoa và Liêu Hà. Bình nguyên này kéo dài tới 1.000 km theo hướng Bắc Nam và hơn 400 km theo hướng Đông Tây. Do bình nguyên Đông Bắc trải dài theo hướng Bắc Nam nên giữa phía Bắc và phía Nam cũng có một số khác biệt về khí hậu. Lưu vực Liêu Hà do gần biển nên nhiệt độ ở đây vào tháng 7 lên tới 24 độ C, nhưng vào tháng 1 nhiệt độ giảm xuống âm 15 độ C và lượng mưa cả năm chỉ đạt 600 mm. Ngược lại, lưu vực sông Tùng Hoa tương đối xa biển hơn. Địa thế lại nghiêng về phía Bắc nên khí hậu ở đây so với lưu vực Liêu Hà tương đối lạnh hơn, lượng mưa ít hơn. Ở khu vực này nông nghiệp khá phát triển, chủ yếu là trồng các cây chịu hạn như ngô, cao lương, đậu nành, củ cải đường. Nhìn chung, cả bình nguyên Đông Bắc và Hòa Bắc đều là những vùng nông nghiệp trù phú, dân cư tập trung đông đúc. Tuy nhiên, đó cũng là những nơi thường xuyên chịu thiên tai và lũ lụt trong suốt hàng nghìn năm lịch sử, đặc biệt là những trận lụt lớn do sông Hoàng Hà và Trường Giang gây ra. Nửa nam của phần Đông là phần lãnh thổ có địa hình phức tạp nhất. Ở đây có nhiều bình nguyên, thung lũng, các dãy núi, các bồn địa có quy mô to nhỏ khác nhau. Trong đó, cao nguyên Vân Quý ở phía Tây Nam là khu vực tiếp nối giữa cao nguyên Thành Tạng và dãy núi Hoa Nam.
Ở phía tây của cao nguyên là tỉnh Vân Nam, địa hình ở đây còn khá cao, nhiều đỉnh núi vượt quá 3.000 m. Nhưng ở phía đông cao nguyên là tỉnh Quý Châu thì độ cao giảm xuống chỉ còn khoảng 1.000 m so với mực nước biển. Còn châu thổ sông Châu Giang là bình nguyên tương đối lớn ở Hoa Nam, đồng thời là một trong những khu đô thị hóa đông đúc nhất thế giới. Bề mặt bình nguyên này không hoàn toàn bằng phẳng mà có nhiều gò đồi rải rác. Ở đây cũng có nhiều kênh đào phục vụ cho hoạt động tưới tiêu và giao thông vận tải. Khí hậu ở vùng này khá ôn hòa và ẩm ướt, do có tính chất đại dương và mùa hạ kéo dài tới 7 tháng, còn mùa đông thì ngắn nên đồng cỏ xanh tốt quanh năm. Loại khí hậu này rất thuận lợi cho việc sinh trưởng của thực vật, đặc biệt là việc trồng cây lúa nước. Về du lịch, là một trong những nền văn hóa đầu tiên trên thế giới, lãnh thổ rộng lớn và địa hình tự nhiên đa dạng, cho nên Trung Quốc hiện nay sở hữu rất nhiều di tích lịch sử và danh lam thắng cảnh nổi tiếng. Phải kể đến đầu tiên là Vạn Lý Trường Thành. Đây là một trong những công trình kiến trúc vĩ đại nhất của nhân loại. Chính vì vậy, địa điểm nổi tiếng này luôn thu hút lượng lớn khách du lịch đến Trung Quốc. Bức tường thành này được xây từ thế kỷ thứ 5 trước công nguyên cho tới tận thế kỷ thứ 16, với mục đích ban đầu là bảo vệ Trung Quốc trước sự xâm lược của người Hung Nô, Mông Cổ, người Túc và nhiều bộ tộc du mục khác. Một nghiên cứu khảo cổ chi tiết vào năm 2012 kết luận Vạn Lý Trường Thành có chiều dài 21.196 km. Chiều cao trung bình tường thành là 7 m so với mặt đất. Mặt trên của tường thành rộng trung bình 5 đến 6 m. Tiếp đến là Tử Cấm Thành. Đây là cung điện cổ nhất thế giới, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1987. Được xây dựng từ năm 1406 đến năm 1420. Tử Cấm Thành gồm 980 tòa nhà, được cho là có 9.900 phòng và chiếm diện tích khoảng 720.000 m². Hiện nay, Tử Cấm Thành được bảo tồn và mở cửa cho khách du lịch tham quan, nhưng chỉ là một phần công trình nguy nga tráng lệ này. Đặc biệt, mùa thu được coi là thời điểm thích hợp để tới thăm nơi đây. Khi đó, Tử Cấm Thành nguy nga tráng lệ mang một vẻ đẹp cực kỳ nổi bật giữa tiết trời thu yên bình của vùng đất Bắc Kinh. Cửu Trạm Cầu. Đây là khu bảo tồn thiên nhiên, vườn quốc gia thuộc châu tự trị dân tộc Khương, dân tộc Tạng Á Bá ở miền Bắc tỉnh Tứ Xuyên, được hình thành trên vùng đất đá vôi trầm tích. Tại đây có hàng trăm hồ nước và những gành thác lớn nhỏ. Điều đặc biệt ở đây chính là 3 thung lũng được xếp theo hình chữ Y, mang tên Nhật Tác Cầu, Tắc Cha Cầu và Thụ Chính Cầu. Khu bảo tồn thiên nhiên này nằm ở cuối phía nam của dãy núi Dân Sơn, cách thành đô khoảng 300 km về phía bắc. Tại đây có 9 ngôi làng của người Tạng nên được mọi người gọi là Cửu Trại. Lăng mộ Tân Thủy Hoàng. Đây là một trong những công trình lịch sử quan trọng nhất của Trung Quốc, nằm ở tỉnh Thiểm Tây. Lăng mộ được xây dựng trong hơn 38 năm, từ 246 đến 208 trước công nguyên, và nằm dưới một gò mộ cao 76 m, có hình dạng gần giống một kim tự tháp. Năm 1974, một phần mộ được khai quật. Đầu tiên là đường hầm binh mã Dũng số 1. Các nhà khảo cổ ước lượng có đến 8.000 tượng lính, 150 tượng kỵ binh và 130 tượng chiến xạ Tư Mã. Tất cả đều làm bằng đất sét. Năm 1994, các nhà khảo cổ tiếp tục khai quật được đường hầm số 2 và phát hiện bên trong lăng mộ có chứa đựng thế trận kỵ binh và các cung thủ với các tư thế bắn tạo hình phong phú, có tính nghệ thuật cao. Ngoài ra, Trung Quốc còn rất nhiều địa danh tuyệt vời khác nữa. Chúng ta có thể điểm qua như sông Trường Giang, Hồ Tây Hàng Châu, vùng địa chất Danxia ở Giang Dê, các cây cột ở Trường Giả Giới, cung điện Lhasa Potala, hồ cây thông đầy màu sắc ở Cửu Trại Cầu. Vậy là đến đây, chúng ta đã khép lại hành trình khám phá đất nước Trung Quốc. Nếu các bạn muốn 5 phút thôi làm chi tiết hơn về từng tỉnh thành của quốc gia này, hãy để lại bình luận và đừng quên like cũng như đăng ký kênh nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo.